Nhiễm ơi, dậy đi không? Bây giờ con nằm ườn trên giường nữa. Dạ, biết rồi. Rồi con ơi là con. Chờ con xíu đi, 5 phút thôi. Dậy đi, nhanh lên. Đây là âm thanh quen thuộc của mẹ tôi vào mỗi buổi sáng. Con gái Thứ đã đánh đi thức tôi dậy dậy và cho tôi biết là một ngày đã bắt đầu rồi đấy. Nhưng mà đã 6 năm rồi tôi không còn được nghe thấy âm thanh này mỗi buổi sáng nữa, mà chỉ còn qua chiếc điện thoại này thôi. Thứ âm thanh mà nhiều người có thể sẽ cảm thấy bực mình và phiền phức, thì với tôi nó lại là thứ âm thanh êm dịu và chữa lành nhất. Tiếng mẹ mắng. Vâng, từ ngày sống xa nhà rồi thì có chịu làm hay không, đi học hay ở nhà thì cũng không cần ai nhắc nhở hay la mắng nữa. Nghe sướng nhờ, kiểu tự do tự tại mà không ai quản ấy. Đi chơi đâu, mấy giờ về cũng được. Thật ra không phải là không ai quản, mà là không còn người quan tâm mình bên cạnh mình nữa. Người dân nước lã hay bạn bè cùng lắm là gặp mặt cười nói qua la vài ba câu cho có chuyện, chứ họ lo cho cuộc sống của họ thôi đã đủ bận lắm rồi. Làm gì còn thời gian để lo cho cuộc sống của mình nữa. Thì người ta bận lo cho cuộc sống của người ta, còn mình thì cũng phải tự tập lo cho cuộc sống của mình đi chứ. Đấy là câu nói đã luôn văng vẳng trong đầu của Uyên từ khi mà mình bắt đầu dọn ra sống một mình. Kiểu đùng một ngày tự dưng không còn ai nhắc bạn làm bài tập, đi học đúng giờ, tắm rửa nghỉ ngơi, thay quần áo, ăn uống đúng bữa nữa. Cái đâm ra mình bị hoảng, kiểu cái cảm giác chênh vênh, mất đi chỗ dựa một cách đột ngột ấy. Nên bản thân cũng phải tự biết thân biết phận mà đưa mình vào nền nếp. Hay nói cách khác đi, đó chính là chúng mình đang dần tự tay cắm những cái gốc rễ sâu hơn vào trong chính đời sống của chúng mình. Nhưng ngược lại thì việc đưa ra quyết định hay hành động một việc gì đó cũng trở nên rụt rè, cẩn trọng và thậm chí có phần dè chừng hơn. Do hồi đó có báo thế nào thì cũng có ông bà già gánh lưng cho. Bạn bè hú cúp họp đi chơi là cúp liền, thích làm cái gì là phải đòi làm cho bằng được. Bạn mới rủ cô trước là 15 phút sau đã thấy xách xe ra đường rồi. Còn bây giờ thì... Ok, tao nghe mày lên ơi. Trời ơi, mấy bữa nay mày đi đâu mất tâm mất tích mà bạn bè muốn gặp mày khó ghê luôn á. Đúng rồi, lâu quá bạn bè không gặp nhau thiệt ha. Tính ra chắc cũng 3 tháng rồi á. Này tao bảo này, ông chú của tao ông mới mở tiệm phở ở ngay cạnh chỗ làm của mày á. Hay là bữa nào lúc nào rảnh á tao với mày ghé qua ăn thử không? Nghe bảo là ngon như đồ ăn Sài Gòn luôn á. Hay quá vậy, tính ra chú mày dạo này kinh doanh thêm luôn ha. Cũng được á, tao cũng muốn ủng hộ chú cho nên là ok, để có gì tao sắp xếp lại lịch rồi tao báo mày sau nha. Tại dạo này tao đi làm tao cũng không biết lịch tao như thế nào nữa. Sếp tao cứ sắp lịch lung tung phèo lên à. Ok, cứ suy nghĩ đi nha, rồi có gì báo lịch cho tao biết. Mà dạo này lâu quá không gặp mày nha. Hay là kiếm cái kèo gì uống trà sữa, uống nước cái kiểu chill chill thôi, anh em gặp nhau nói chuyện. Uống nước hả? Cũng được. Để tao suy nghĩ rồi có gì tao báo mày lại sau nha. Ok, cũng để suy nghĩ thôi, chắc dạo này bận lắm à. Thôi nói chung chuyện ăn uống vui chơi để sau đi. Tao mới thấy có một cái deal khá là ngon nha mày nè. Hôm bữa tao mới coi trên mạng có một cái job part time, trả lương cũng ổn áp lắm. Mà dạo này khó khăn kinh tế đâu phải muốn kiếm việc là dễ đâu mày. Hay là tao với mày apply thử xem có ổn không? Biết đâu một trong hai đứa chúng mày cũng vui à. Đúng rồi mày ơi, dạo này làm việc kinh tế cũng khó khăn, xin việc cũng khó nữa. Part time job hả? Tao cũng muốn tham gia đó. Nhưng mà cứ để tao suy nghĩ đã cái nha. Ok, để suy nghĩ hả? Ok, cứ suy nghĩ đi nha. Có gì báo tao biết. Ê, rồi mai tao mày có lớp chung á, có tính đi học luôn vậy ba? Cái này để tao suy nghĩ đã. Mày giỡn mặt với tao hả Uyên? Sao cái gì cũng để suy nghĩ hết vậy? Trời đất ơi, bạn bè quý mày mới rủ mày đi chơi, rủ mày đi ăn uống giúp đỡ mày mà lúc nào mày cũng để tao suy nghĩ, rồi đến 1 tháng sau mày vẫn chưa trả lời á là sao hả? Alo. Một câu bà chữa mà có lẽ bạn sẽ rất hay nghe được từ các bạn du học sinh lâu năm ở nước ngoài, đó chính là hồi đó ở Việt Nam tao cũng hướng ngoại lắm á. Kiểu gặp ai tao cũng nói, hội nào tao cũng đi, phong trào ngoại giao cũng gọi là năng nổ lắm á. Nhưng mà từ khi sang đây tao thành hướng nội rồi mày ơi. Lười ra đường lắm, đi làm đi học đủ mệt rồi, về nhà chỉ muốn ở trong phòng thôi, không đi đâu đâu. Ai du học sinh vào xác nhận xem có đúng không nha. Những bạn đi du học giống như Uyên thì thường sẽ chia ra làm 2 giai đoạn. Giai đoạn đầu mới được đi bụi thì sẽ rất là phấn khích, vì không gì quý hơn độc lập tự do. Tiếng mẹ gọi về nhà nên là ai hú đi đâu là đi liền. Không ai rủ thì cũng tự mò ra chỗ để đi, Google có đầy mà. Nhưng được khoảng tầm 1 năm, 1 năm rưỡi thôi thì giai đoạn thứ hai sẽ bắt đầu ập đến, khi mùa hè xanh tươi đột ngột chuyển sang mùa đông lạnh lẽo.
Mọi người sẽ để ý là chỉ sau đúng một mùa đông thôi là bao nhiêu tâm tư tính nết của mọi người sẽ thay đổi rất là nhiều. Từ một đứa chân đi mà bây giờ bước ra khỏi cửa nửa bước thôi là đã cảm thấy uể oải, chán nản, thiếu sức sống. Làm việc gì cũng thấy mệt, lười, mất hết năng lượng luôn. Uyên thì đã quan sát rất là nhiều bạn bè, người thân, anh em của mình và thậm chí là cả bản thân của mình trong giai đoạn sống ở Việt Nam, rồi từ Việt Nam chuyển sang Canada và đã sống ở Canada được một thời gian. Thì hầu hết mọi người qua nước ngoài được khoảng 1 đến 2 năm sẽ bắt đầu có những cái thay đổi nhìn vào rất là rõ rệt luôn. Ở giai đoạn mới đầu thích nghi khi mà năng lượng của tụi mình còn rất là nhiều, nhìn xung quanh thấy cái gì cũng mới mẻ, cũng thú vị, cũng kích thích trí tò mò và khám phá của tụi mình hết á. Lúc đó thì tụi mình có bạt ngàn ý tưởng luôn, lên plan phải gọi là hoàn hảo. Nào là phải đi ăn uống, du lịch hết mọi ngóc ngách của Canada, đi làm tình nguyện viên để tích lũy vốn kiến thức xã hội. Mình phải kiếm được việc làm thêm để vừa học vừa làm, vừa trang trải cho cuộc sống mà còn vừa tự mua được những món mà mình muốn mua nữa. Rồi phải đi học lái xe nè, để mình sẽ tự lái chiếc xe của mình đi khắp mọi nơi mà không cần ai đi cùng luôn. Ghê chưa? Nhưng mà 1 năm sau nhìn lại không thấy có cái nào được hoàn thành hết á. Rồi tự nhiên lại thấy sao bản thân của mình không có bằng hồi xưa. Hồi xưa chỉ cần đúng 1 ngày thôi là mình có thể giải quyết được bao nhiêu chuyện. Còn bây giờ thì chỉ có mấy cái gạch đầu dòng thôi mà mấy tháng vẫn chưa xong. Cũng chỉ vì một câu: thôi, để mai tính, này lười quá. Và đó cũng chính là cái mà Uyên sợ nhất mỗi khi mà bay từ Việt Nam quay trở lại Canada. Vì mình đang không biết là một cái công việc 9 to 5 cho mình được cái sự ổn định hàng ngày có đang giết chết đi cái hoài bão của mình hay không. Khi mà ngày nào cũng như ngày nào mình cam kết 8 tiếng ở văn phòng, 1 tháng lãnh lương 2 lần, thu nhập được đảm bảo, không có phiền muộn nào gọi là quá to lớn cả, và cũng không còn một cái đòn bẩy nào giúp mình có thể bật ra khỏi vùng an toàn của mình được nữa. Nếu như chỉ dừng lại ở 8 tiếng đi làm rồi về nhà là một ngày của mình done, kiệt quệ năng lượng. Trong khi với những việc mà mình dự định làm hay là rất muốn làm cho bản thân của mình thì mình lại không làm được vì đã hết pin mất rồi lại tiếp tục xoay vào một ngày mới. Những cái gì cho bản thân thì lại trì hoãn, rồi lại tiếp tục trì hoãn. Có nhiều hôm em tự hỏi là liệu mình có đang đốt cháy đi cái thời gian của mình một cách quá lãng phí chỉ để nhận được một cái kết quả là 10 năm sau mình vẫn đứng đúng ngay cái vạch xuất phát mà mình đang đứng vào 10 năm trước hay không? Vậy làm sao để thoát ra khỏi bóng đen trì hoãn đó? Người ta nói kẻ thù lớn nhất của bản thân bạn chính là cái bóng của bạn. Vậy nên đừng để cái bóng của bạn đè bạn xuống. Mỗi sáng khi mà chuông báo thức reo thì Uyên luôn tự nói với bản thân của mình rằng: ok, ngủ như vậy đủ rồi, dậy thì cũng đã dậy rồi. Nếu như mày còn nằm ở đây nữa, tức là mày đang lãng phí đi 1 giờ trong ngày của mày mà mày chẳng giải quyết được việc gì cả. 1 giờ đó thì mày có thể làm được rất nhiều việc nha. Vừa rồi. Chào buổi sáng. Sorry, but I'm running late today. About 10 minutes. Nếu như mày muốn tương lai trong 1 tiếng tới sẽ trông như thế này thì ok, mày cứ việc ngủ. Còn nếu không thì dậy, có thể mở một bài nhạc để lấy năng lượng, rồi bắt đầu một ngày mới thôi. Sau bao nhiêu năm tự lập với cuộc sống của chính mình thì Uyên nhận ra rằng não bộ của mình vào buổi sáng nó như là một đứa con nít vậy á. Lý tính rất là cao, cho nên là mỗi sáng mình đều phải training và ra lệnh cho nó làm việc. Và giống như một chiếc máy tính thì não bộ giống như là bộ điều hành cho toàn bộ cơ thể của mình vậy. Não bộ phải khỏe mạnh, phải quyết đoán thì mới có thể giúp cho cơ thể của mình vận hành một ngày một cách hiệu quả và trơn tru được. Trong ngày thì nếu như có những cái ý tưởng gì mà mình muốn làm thì cứ sau mỗi một ngày trôi qua thì cái khả năng mình làm cái việc đó nó sẽ càng xa vời đi. Vì cái lúc mà mình nghĩ ra cái ý tưởng đó là lúc mà năng lượng của mình dành cho nó dồi dào nhất. Vậy nên lúc đó thì nên bắt tay vào việc ngay. Đó cũng là lý do mà Uyên dù có đang trong giai đoạn đi học hay là đã đi làm hay đang bận rộn đến mấy thì mình cũng đang luôn duy trì cái thói quen làm sáng tạo nội dung. Vì đó là cái việc mà Uyên rất muốn làm và phải làm cho bằng được, để giữ lại cái phần hồn và cái phần nghệ thuật trong con người của mình không bị chết đi. Mọi người đừng nghĩ hội họa, âm nhạc hay thể thao không quan trọng mà nha. Bởi vì nếu không quan trọng thì chúng đã không được đưa vào giảng dạy ở trường học rồi.
Có bạn sẽ thích nghe nhạc nè, có bạn sẽ thích đánh đàn, có bạn thích hát hò, có bạn thích tìm hiểu về những bộ môn nghệ thuật thị giác như là chụp ảnh, quay phim. Nhưng mà tất cả những cái điều đó nó chỉ muốn nói lên một điều rằng con người chúng ta không phải là robot, không phải cứ cắm mặt đi làm 8 tiếng là đủ. Như bạn hỏi Uyên là áp lực của việc vừa đi làm vừa làm sáng tạo nội dung là gì, thì cái việc tồi tệ nhất nó không nằm ở việc mình bị bí ý tưởng hay là thời tiết quá khắc nghiệt hay là mình không đủ tiền mua đồ nghề dụng cụ, mà mình chỉ rất sợ những cái ngày mà mình chỉ nghĩ ra rồi để đó mà không có làm ngay lập tức. Có thể vì bản thân quá mệt hay sao đó, hay là nghĩ là ngày hôm sau mình sẽ làm tốt hơn bởi vì năng lượng mình tràn trề hơn, cục mụn của mình nó bay đi, hay là mình xinh đẹp hơn, mình nói năng lưu loát hơn. Nhưng mà tin yêu đi, sẽ không có bất cứ một cái giai đoạn nào mà bạn bắt đầu sẽ tốt hơn cái giai đoạn ngay lúc này hết á. Bây giờ thì Uyên đang trên đường để đi mua máy quay vlog mới. Thì chiếc máy quay phim này mình đã để dành tiền tiết kiệm được một khoảng thời gian khá là dài rồi, vì mình rất là thích nó. Và cuối cùng mình cũng đã đủ tiền để mua, cho nên là đi thôi. Bây giờ ngoài trời đang là âm 30 độ và đặc sản của Canada là những cái núi tuyết như thế này đây mọi người ạ. Đã đến nơi rồi. Đấy, mỗi lần mà TM này thì mình chỉ được nhìn qua cửa kính thôi, mình còn chả được đụng vào nói. Vậy mà không ngờ cuối cùng cũng có một ngày mình có thể đường chinh chính rước em nó về dinh. Và bây giờ sẽ là 1 phút unbox nhanh chiếc máy quay phim DJI Osmo Pocket 3 Creator Combo đang được rất nhiều các bạn sáng tạo nội dung như Uyên yêu thích. Ta-da! Hình dáng ạ. Ôi. Và nhân vật chính của chúng ta. Thật ra thì lúc đầu Uyên cũng khá là phân vân giữa chiếc DJI Osmo Pocket 3 với lại Sony ZV-1. Sony ZV-1 thì đã là một chiếc máy quốc dân của các bạn trong giới sáng tạo nội dung rồi. Nhưng mà bởi vì đợt này ra em này khá là nhỏ gọn đi, cho nên là mình đã đắn đo rất là nhiều. Và cuối cùng mình đã quyết định chốt em này, bởi vì một chiếc máy mà nhỏ chỉ vừa bằng một cái hộp bút như thế này thôi mọi người. Kiểu đi đâu cũng sẽ rất là tiện ấy. Và đây nhân vật chính của chúng ta. Eo ơi, nó nhỏ hơn cả mình tưởng tượng đấy mọi người. Và đây là những gì có trong bộ DJI Osmo Pocket 3 Creator Combo. Thì họ sẽ cung cấp cho mình một cái dây cáp Type-C to C nè, một cái chân đế tripod. Vì đây là bộ Creator Combo cho nên họ có gắn kèm theo cả mic của nhà DJI nữa. Thì khi mà mọi người bật cái máy quay lên thì cái mic này nó sẽ tự động kết nối với cái máy quay đó luôn. Tụi mình sẽ không có cần phải một cái bộ transmitter riêng để cắm vào cái máy nữa. Thì đây là một điểm mà mình khá là thích của nhà DJI, vì nó rất là dễ dàng sử dụng nè và rất là thuận tiện khi mà mình phải đi đâu đó để quay phim. Đây là miếng 500 để gắn mic vào, một cái miếng lọc gió cho mic nè. Và nhân vật chính của chúng ta, chiếc máy DJI Osmo Pocket 3, phần tay cầm, pin dự phòng và một ống len mở rộng. Nhỏ gọn, thông minh, vừa túi. Tiền là 3 điểm đã giúp Uyên đưa ra quyết định đem em này về. Trước đây thì tất tần tật mọi thứ từ quay dựng, chụp hình, edit video thì Uyên đều chỉ sử dụng đúng một em điện thoại này. Hết. Uyên bắt đầu theo đuổi con đường sáng tạo nội dung từ năm 2020. Khi đó thì bộ đồ nghề khởi điểm của mình chỉ có đúng một chiếc điện thoại này và một chiếc tripod ở đằng kia để đồng hành cùng mình trên mọi nẻo đường từ Việt Nam sang Canada. Bằng phẳng có, gập ghềnh có, với đủ mọi thể loại thời tiết, từ cái nóng như lửa của mùa hè cho đến cái lạnh thấu xương, tuyết ngập đến đầu gối vào mùa đông thì mình vẫn đi quay. Một mình như thế 5 năm ròng rã, cứ đi khắp mọi nơi cùng với cái cây tripod và cái điện thoại đó, quay tất cả những thứ mà mình muốn quay. Vậy nên cái giây phút mà mình được chạm tay vào chiếc máy quay phim đầu tiên trong cuộc đời của mình, nó lại càng trở nên thiêng liêng hơn nữa. Qua đây Uyên chỉ muốn nói với mọi người là để bắt đầu một công việc hay một đam mê, nó không nhất thiết là tụi mình phải có đầy đủ tất cả mọi tài nguyên vào lúc ban đầu. Mỗi một món đồ mà Uyên làm lụng, tích góp để mua được qua 5 tháng, nó đều mang một cái ý nghĩa đặc biệt hơn cả đối với mình. Nó như là đánh dấu cho những cột mốc trưởng thành của Uyên trên con đường mà mình đang đi vậy đó. Khi mà từ một chiếc tripod, một chiếc điện thoại, mình lại tiếp tục đặt lên đó những viên gạch mới để xây dựng nên cái góc thế giới nhỏ của riêng mình.
cái góc mà khi có ai ghé thăm và hỏi mình về bất kỳ một cái món đồ nào ở đó thì mình cũng đều có thể kể cho họ nghe câu chuyện về cái món đồ đó. Cái món đồ mà trước khi có nó mình đã phải chật vật ra sao, xoay sở thế nào để chiến đấu với ước mơ của mình. Mọi người có biết tại sao Uyên lại bảo mọi người nên bắt đầu với vốn tài nguyên ít ỏi nhất không? Vì khi đó là lúc tụi mình ít bị ỷ lại vào những cái tiện ích xung quanh nhất, và cũng nhờ đó mà sự sáng tạo và cái chất riêng bên trong mỗi người mới được phát huy tối đa. Bản thân Uyên và Uyên tin chắc là nhiều bạn ở đây cũng vậy. Lứa Gen Z tụi mình muốn cái gì là phải làm cho bằng được. Cái gì mà càng nhiều người nói khó, càng nhiều người bảo không làm được thì tụi mình lại càng tò mò tìm đủ mọi cách để chứng minh điều ngược lại. Vậy thì tại sao không tận dụng ngay điều đó để kích thích tay chân mình làm việc nè, não bộ mình không ngừng hoạt động để nghĩ ra những cái phương án thay thế cho những cái mà mình đang thiếu. Ví dụ như với Uyên, có một hôm mình ra ngoài đường và thấy có một cái cảnh mình nhất định phải quay cho bằng được, nhưng mà mình không có mang tripod ở đó, thì mình phải làm sao để mình vẫn quay được cái cảnh đó một cách tự nhiên nhất mà không có ai giúp mình cầm máy quay. Vậy là Uyên đã quyết định gắn một cái em tripod bạch tuộc nhỏ mà mình luôn mang theo trong ba lô của mình vào chiếc xe scooter của mình để làm thành một cái tripod cao phiên bản tự chế. Vậy là xong, vấn đề được giải quyết. Và cũng từ đó Uyên bắt đầu áp dụng cái cách này. Khi đi ra đường thì mình đỡ phải mang theo nguyên một cái cây tripod dài ở phía sau lưng mình, mà nó còn tự nhiên cho người đi đường xung quanh nữa, họ đỡ bị chú ý vào mình ấy, kiểu mình đỡ bị ngại, mà cần gì quay liền cũng rất là tiện nữa. Mẹ mình thường dạy là cái việc gì mà mình càng đạt được một cách nhanh chóng và dễ dàng thì sẽ càng mau chán. Vậy nên sắp tới có chiếc máy quay mới này, mình đang rất sợ là bản thân sẽ bị lười đi do có một công cụ hỗ trợ đắc lực mới. Nên dạo gần đây mình đang cố gắng khiến cho bản thân bận rộn hơn và hứng thú với những kiến thức mới, như là mình đang học thêm về kỹ xảo làm phim 3D, dựng phông xanh, VFX, những cái khái niệm mà trước giờ Uyên mới nghe thôi đã thấy cao siêu rồi và tuyệt nhiên nghĩ nó là chuyện của người ta chứ không phải chuyện của mình. Nhưng hiện tại thì mỗi tối Uyên đều đang vùi đầu vào máy tính để học và tìm hiểu thêm về nó, xem nhiều video YouTube hướng dẫn nhất có thể, và thậm chí mình cũng đã thực hiện một vài cảnh quay đầu tiên để thực hành nó nữa. Nên nếu bạn là một người năng động và đang lo lắng về việc sắp phải chuyển sang sinh sống ở một nơi không mấy nhộn nhịp lắm thì hãy xem những video kế tiếp của Uyên nha, vì Uyên cũng đã từng trải qua những nỗi lo y hệt như bạn. Mình hiện tại đang sinh sống ở một tỉnh bang có thể gọi là khá là đồng quê ở Canada luôn á. Đã từng hàng ngày đấu tranh với ý nghĩa nên đi về hay ở lại, cũng trải qua rất nhiều những cung bậc cảm xúc trước khi có thể học được cách tự tạo ra niềm vui cho mình. Nên là hẹn gặp mọi người ở video tiếp theo để xem cuộc sống của một du học sinh tại Canada có gì thú vị nha. See ya!